Učimo se vietnamščina. Tema lekcije: kuhinjski pripomočki. Cân nhà bếp. Kuhinjska tehtnica. Đồng hồ hẹn giờ bếp. Kuhinjski kasovnik. Nhiệt kế nhà bếp. Kuhinjski termometer. Phự. Lijak. Dụng cụ ép tỏi. Stiskalnica za česen. Dụng cụ vắt cam chanh. Ozemalnik citrusov. Dụng cụ nghiền khoai tây. Tlačilka za krompir. Dao cắt ti ra. Rezalnik za pico. Kéo nhà bếp. Kuhinjske skarje. Cọ phết bánh. Copič za pecivo. Giá làm nguội. Mreza za ohlajanje. Miếng lót nồi. Podstavek za lonec. Dụng cụ mở nắp lọ. Odpiralec kozarcev. Thay đá viên. Modev za led. Dụng cụ vét bột. Strgalo za testo. Rây bột. Sito za moko. Giấy nến. Papir za peko. Cốc nướng bánh. Pekovske kosarice. Giấy lót kupake. Kosarice za cupcake. Tăm. Zobotrebci. Xiên gỗ. Lesena nabodala. Dây buộc thực phẩm. Kuhinjska vrvica. Vải lọc phô mai. Sirarska gaza. Túi bắt kem. Dresirna vrečka. Cái bàn nào. Strgalnik. Cái phới lồng. Metlica. Cây cán bột. Valjar. Cái cốc đông. Merilna skodelica. Cái thìa đông. Merilna žlica. Cái rây lọc. Sito. Dụng cụ mở hộp. Odpirač za konzerve. Dụng cụ mở chai. Odpirač za steklenice.
Xiên gỗ. Tăm. Cốc nướng bánh. Želite zavedno ohraniti te besedo v spominu? Obiščite Flaškaroluna, kom ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.